Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhân dịp năm mới cho Diễm gửi lời chúc sức khỏe, may mắn và bình an tới cô chú, anh chị, các bạn và các em gần xa. Tháng 1 âm lịch thì mình có rằm tháng Giêng nè ha, rồi mình cũng hay ăn chay đó. Vì vậy trong tháng 1 này thì Diễm sẽ chia sẻ những món chay. Món đầu tiên đó là xôi gấc theo yêu cầu. Thì cách làm xôi gấc của Diễm rất là đơn giản, nhanh ha, nhưng mà xôi dẻo mềm thơm, ngon lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi gấc với Diễm nha. Mình đi làm cái nhân đậu xanh trước thì Diễm có đậu xanh đã nấu chín á. Diễm nấu 150g đậu xanh, 1/2 muỗng cà phê muối và 500ml nước á. Mình nấu cho nó mềm như vậy là được. Diễm cho vào 80g đường cát, còn nếu mình ăn lạc thì mình cho 60g. 165ml nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk. 35g bơ, còn nếu mà mình không có bơ thì mình thay bằng dầu dừa hoặc là dầu ăn cũng được. Mình trộn lên cho đều hết ha, rồi mình sẽ bắt cái phần này lên bếp để mình xào. Để lên bếp thì Diễm để cái lửa trung bình ha, hoặc là mình cũng có thể bật cái lửa lớn á. Khi mà mình thấy cái đậu nó sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình cũng được. Và mình cứ đảo đều tay nhẹ nhàng ha, khoảng từ 20 cho tới 25 phút, cho tới khi cái phần nhân này mình thấy nó đặc lại và nó tạo thành một khối đó. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon nè. Mình đừng có xào cho nó khô quá thì cái nhân nó cứng, nó cũng không có ngon. Mình nhắc khỏi bếp á, thì cái lượng nhân này Diễm xào xong Diễm cân được chính xác là 500g luôn đó. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy cái mặt trên của nhân lại cho nó không bị khô, và mình để cho nhân nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nếp. Diễm dùng 500g nếp và mình vo rửa cho thật là sạch nha. Diễm sử dụng nếp của Thái Lan. Sau đó mình sẽ cho nước và mình ngâm trong vòng 30 phút, nước mát là được ha. Nấu xôi gấc thì cái nguyên liệu cần phải có đó chính là gấc. Thì ở đây Diễm có nửa trái gấc này nè, Diễm cất tủ lông đá rồi đó, và Diễm đã lấy ra cho nó tan mềm. Còn mình không có thì mình cũng có thể sử dụng bột gấc ha. Và mình lấy cái phần thịt gấc mình bỏ phần hạt đi, 100g nha. Sau đó Diễm sẽ cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê rượu trắng ha, để giúp cho cái gấc mình nó giữ màu và cái mùi nó thơm hơn. Mình dùng muỗng mình dầm ra cho cái gấc này nó nát ra bớt thì lúc mà mình nấu xôi cái màu nó sẽ ra đẹp hơn. Sau 30 phút thì Diễm sẽ đổ cái phần nếp đã ngâm ra cho thiệt là ráo nước nha. Lưu ý là mình để cho nó ráo. Diễm để ở đây 5 phút. Sau 5 phút thì Diễm lấy nếp, Diễm cho vào một cái chảo lớn. Mình cho cái phần gấc vào. Về nước thì Diễm có lưu ý như vậy, Diễm dùng là 150ml nước ha. Còn nếu mà mình thích cái hạt xôi nó chắc nó nguyên hạt hơn thì mình sử dụng 130ml. Nước cốt dừa thì Diễm sử dụng 165ml. Mình sẽ trộn lên cho cái phần gấc này nó đều hết vào trong cái phần nếp ha. Cái màu lúc này thì nó chưa có đậm đâu. Mình sẽ bắt cái phần nếp này lên bếp và mình xào. Thì đầu tiên Diễm để cái lửa lớn nhất. Và mình đảo thiệt là đều tay nha, cho cái phần nước này nó rút hết vào trong cái hạt nếp. Làm như vậy thì cái xôi của mình để nguội nó ngon lắm, nó dẻo, nó mềm, nó không có bị khô cứng. Đó, nó rút hết vào như vậy nè. Thì lúc này mình mới hạ cái lửa xuống nha. Diễm sẽ hạ xuống cái lửa trung bình. Và mình tiếp tục mình đảo đều tay trong vòng 1 phút nữa là mình nhắc khỏi bếp. Nếu mà mình đảo mà cái nếp nó không có ráo thì lúc mà mình nấu xôi nó sẽ bị nhão ha, mình lưu ý chỗ này. Nhắc khỏi bếp rồi mình nhìn kỹ ha. Đó, nó khô ráo và cái hạt nếp nó còn nguyên hạt chứ nó không có bị nát nha. Mình sẽ đi hấp xôi thì Diễm sử dụng cái xửng hấp tre và Diễm dùng cái tờ giấy nướng bánh hoặc nếu mình có cái vải mỏng mình lót cũng được. Cho nếp đã xào vào cái xửng hấp thì mình trải ra cho thật là đều ha. Và mình lấy cái cây phết bột như Diễm nè, hoặc là mình dùng đũa cũng được. Mình tạo thành những cái rãnh hoặc là những cái lỗ nhỏ đó. Giúp cho hơi nước nó tỏa đều. Nước thật là sôi mình cho cái xửng hấp lên. Và mình hấp trong vòng 20 phút ở cái lửa trung bình nha. Mình giữ làm sao cho nước nó sôi đều là được. Sau 20 phút thì mở ra kiểm tra. Mình sẽ thấy là nếp của mình lúc này nó đã chín, rất là mềm, dẻo ngon luôn ha. Lưu ý là nó đã chín hoàn toàn thì bắt đầu mình mới cho đường vào.
Thì lượng đường á, Diễm cho là 50g và Diễm sẽ chia ra làm từ 2 cho tới 3 lần. Thì mình cho từ từ ha, và mình dùng đũa đó, mình trộn lên cho thật là đều. Cẩn thận nha, tại lúc này hơi nước có thể rất là nóng. Cái màu của gấc á, lúc này nó lên thành màu cam rất là đẹp luôn. Sau khi mình trộn thật là đều rồi thì đậy nắp lại á, mình tiếp tục mình hấp ở cái lửa trung bình thêm 5 phút nữa là xôi mình chín mềm ngon. Xôi sau khi hấp xong á, thì mình sẽ mang để mình đi đóng khuôn liền luôn nha. Tại vì nếu mà mình để cho nó nguội á, thì Diễm thấy xôi nó săn lại, với lại nó khó kết dính hơn. Thì cái lượng nếp này á, Diễm nấu ra là được 1,1 kg xôi ha. Mình có thể cân lại để mình dễ chia lúc mà mình đóng khuôn đó. Luôn đậy nắp giúp cho cái xôi nó ấm ha. Đóng khuôn thì tùy mình có cái khuôn nào đó, thì Diễm có cái khuôn bánh trung thu này là 250g. Thì với cái lượng công thức này á, tùy mình thích cái bánh nhỏ hay bánh lớn, có thể từ 5 tới 6 bánh. Thì nếu mà 6 bánh á, là cái lượng nếp của mình là 85g. Cho nếp vào thì mình ấn và mình dàn ra cho thật là đều. Và Diễm thấy á, mình sẽ lấy cái phần nếp đầu tiên ra, mình để ở ngoài. Như vậy thì lúc mà mình đóng đậu xanh vào cái phần nếp bên trên, mình để nó đều hơn. Mình tiếp tục cho thêm khoảng 85g nếp vào khuôn. Dàn đều và mình cho khoảng 83g đậu xanh vào. Mình có thể dùng muỗng á, mình tém những cái cạnh lại giúp cho cái bánh của mình nhìn nó sắc nét hơn. Rồi mình mới lấy cái phần nếp mà hồi nãy là mình đã đóng đó, mình cho lên trên, vậy là xong. Thì cái cách này Diễm cũng đã chia sẻ trong cái video xôi 3 màu đó. Mình ép cho chặt ha, và mình lấy ra thôi. Đối với đóng xôi á, thì Diễm thấy mình có những cái khuôn nhỏ như vậy đó, mình làm ra cái xôi của mình nó sẽ sắc nét, nó đẹp hơn. Nhưng mà nếu mình không có thì mình cũng có thể dùng một cái khuôn lớn ha. Thì ở đây Diễm có một cái khuôn tròn, cái đường kính của nó là 22cm. Mình nên sử dụng khuôn bằng nhựa đó, thì mình lấy xôi ra nó dễ hơn. Thì nếp á, mình cứ chia làm 2 phần bằng nhau ha. Mình cho phần đầu tiên vào và mình dàn ra cho nó thật là đều. Đậu xanh á, thì mình cho ngay giữa, vì vậy mình cho hết cái phần nhân vào luôn. Mình có thể dùng cái muỗng múc cơm á, mình tán ra cho nó đều. Sau đó mình sẽ cho hết cái phần xôi còn lại. Thì như Diễm nói đó, cái khuôn lớn á, thì mình làm nó sẽ không đều bằng những cái khuôn nhỏ, tại vì xôi nó cũng săn lại đó. Đó, mình tém lại cho nó mịn, vậy là mình xong. Diễm lấy một cái màng bọc thực phẩm á, Diễm đậy lên trên như vậy để mình úp lại á, nó không có bị dính lên dĩa hoặc là lên cái tấm thớt. Lấy ra rất là dễ đối với khuôn bằng nhựa ha. Còn nếu mà khuôn nhôm đồ có thể mình nên thoa dầu sẽ dễ lấy ra hơn. Sau đó mình cắt thành từng miếng vừa ăn theo ý của mình ha. Dao cắt á, thì mình cũng nên thoa tí xíu dầu á, thì mình cắt ra nó sẽ sắc nét. Để cho xôi hấp dẫn hơn á, mình có thể sử dụng thêm dừa sợi nè, rồi rắc thêm tí xíu mè rang vàng lên, ngon lắm. Nếu mà mình bận rộn á, mình có thể nấu xôi từ tối hôm trước, tại vì với cách nấu này á, cái hạt xôi mình để sang ngày nó vẫn mềm dẻo, không có bị săn lại. Mình có thể bảo quản trong tủ lạnh hoặc tủ đá, khi ăn mình hâm nóng thì xôi nó sẽ dẻo mềm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món xôi gấc. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.